Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đây chắc chắn là thế giới tận thế gây chấn động nhất mà bạn từng thấy. Thảm họa thiên nhiên, giá lạnh cực độ, động đất, lũ lụt. Xác sống liên tiếp xuất hiện. Gia đình em họ tôi để tiết kiệm lương thực đã nhốt tôi và mẹ tôi vào phòng chứa đồ. Sau đó, khi lương thực cạn kiệt, họ lại nhắm đến tôi và mẹ tôi. Thậm chí còn dẫn người lạ đến oánh đập chúng tôi. Tôi và mẹ tôi bị họ oánh đến chết. Khoảnh khắc trước khi chết, tôi thề, nếu có kiếp sau, nhất định sẽ khiến họ phải trả giá. Không ngờ rằng tôi thực sự được tái sinh. Tôi vội chạy ra khỏi phòng ngủ tìm ba mẹ. Mẹ tôi đang ở bếp chuẩn bị bữa trưa. Ba tôi thì đang làm việc tại ngân hàng. Tôi nắm lấy tay mẹ và nói, mẹ ơi, chúng ta phải mau ra siêu thị tích trữ đồ. Tận thế sắp đến rồi. Mẹ tôi nghĩ rằng tôi phát điên, cầm cái vá định oánh tôi. Sau khi tôi giải thích với bà mới khó tin mà chấp nhận sự thật rằng tôi đã tái sinh. Mẹ tôi lại gọi điện cho ba, bảo ông mau chóng về nhà. Nửa tiếng sau, ba tôi vội vã chạy về nhà. Vừa vào cửa, ông liền hỏi, Quyên Nhi, mẹ con nói chuyện gì lạ lùng thế, con không sao chứ? Có ai bắt nạt con không? Tôi nghẹn ngào, ba à, chuyện này để sau nói đi. Hiện tại điều quan trọng nhất là chúng ta phải mau chóng đi mua đồ. Trong tương lai, nhiệt độ sẽ giảm xuống âm 60 độ. Thảm họa sẽ kéo dài suốt 2 tháng. Bão tuyết sẽ không ngừng trong một ngày nào. Hệ thống điện và khí đốt trong thành phố sẽ bị phá hủy hoàn toàn. Cả thành phố sẽ giống như bị cô lập hoàn toàn. Điều chờ đợi mọi người chỉ là cái chết. Nếu muốn sống sót, chúng ta phải chuẩn bị đầy đủ nhu yếu phẩm. Mẹ tôi lo lắng hỏi, vậy bây giờ chúng ta phải làm sao? Tôi đã kể kế hoạch của mình cho ba mẹ. Đầu tiên, chúng ta phải bán căn nhà tạm cư này. Dùng toàn bộ số tiền bán nhà để tích trữ nhu yếu phẩm. Gia đình tôi vốn rất bình thường. Ba mẹ tôi làm thuê suốt cả đời. Mới chỉ vừa nghỉ hưu không lâu. Căn nhà tạm cư đó là do khu nhà cũ được giải tỏa mà có được. Ba mẹ tôi dự định để làm của hồi môn cho tôi. Nhưng trước viễn cảnh tận thế, tôi chỉ muốn bán nó lấy tiền tích trữ nhu yếu phẩm. Quan trọng hơn cả, tôi không biết thảm họa này sẽ kéo dài bao lâu. Nên việc tích trữ phải thật đầy đủ. Và tất nhiên, đây không phải là một khoản chi nhỏ. Dựa vào số tiền tiết kiệm hiện tại của gia đình tôi, điều này khó mà thực hiện được. Ba mẹ tôi hơi do dự. Nhưng cuối cùng họ đồng ý và lập tức liên hệ người mua. Còn tôi, thuê một căn biệt thự rộng hơn 400 m² ở ngoại ông, có tầng hầm. Tại sao lại chọn biệt thự? Vì nó có không gian đủ rộng và sức chịu tải tốt. Nếu muốn tích trữ đủ nhu yếu phẩm cho cả gia đình trong 1 đến 2 năm, thì một căn hộ 3 phòng chắc chắn là không đủ. Sau khi giải quyết vấn đề nhà cửa, tôi gửi tin nhắn cho ba mẹ và được biết họ đã tìm được người mua. Tôi có chút bất ngờ. Họ tìm được nhanh vậy sao? Là cô con mua à? Trước đó, nghe nói chúng tôi chuẩn bị nhà làm của hồi môn cho tôi. Cô ta luôn mè nheo đòi ba mẹ mình cũng phải mua nhà. Khi nghe nói chúng tôi bán nhà, cô ta liền mua ngay lập tức. Nghe chuyện này, tôi cũng không thấy ngạc nhiên. Cô con gái nhà họ Phó Tĩnh Tĩnh, chính là chị họ từng hại chết cả gia đình tôi. Từ nhỏ, cô ta đã thích so bì với tôi. Thứ gì tôi có, cô ta cũng phải có. Nếu không, cô ta sẽ khóc lóc và làm loạn. Thường ngày tôi không để tâm, chỉ nghĩ cô ta được chiều quá sinh hư. Nhưng đến khi cô ta hại chết cả nhà tôi mới nhận ra có những người sinh ra đã là kẻ đói khát. Thật đáng tiếc cho cặp vợ chồng trung thực và lương thiện như họ lại sinh ra một đứa con gái ích kỷ và máu lạnh như vậy. Không biết cái chết của họ có liên quan đến Phó Tĩnh Tĩnh không? Dù sao, kể từ khi cô ta xuất hiện ở nhà tôi, ngoài những lúc giả vờ đáng thương, cô ta chẳng bao giờ để lộ bất kỳ sự chân thành nào. Chỉ luôn nghĩ cách để chiếm lợi thế, không hề biểu lộ bất kỳ cảm xúc buồn bã hay đau khổ nào. Tôi hỏi ba mẹ, bán được bao nhiêu tiền? 80 vạn, thực ra giá trị còn cao hơn thế. Nhưng vì là cô con mua, nên ba mẹ giảm giá bán cho họ. Nhà tôi sống ở một thành phố hạng 2. Dù giá nhà không phải đắt cắt cổ, nhưng muốn mua một căn nhà đã được sửa sang đầy đủ với giá 80 vạn là điều không thể. Hơn nữa, Phó Tĩnh Tĩnh vẫn còn nợ gia đình tôi 3 mạng người. Tính toán thế nào đi nữa cũng thấy không đáng. Nhưng nghĩ đến cô và chú,
Tôi quyết định nhường họ lần này. Mối thù kiếp trước, sau này tôi sẽ từ từ tính với cô ta. Tôi hẹn gặp ba mẹ ở siêu thị. Nhưng khi đến nơi chỉ có mẹ tôi ở đó. Tôi hỏi bà đâu rồi? Ông ấy đi liên lạc với thợ lắp đặt rồi. Đến căn biệt thự mà con thuê đó. Không phải con nói nhiệt độ xuống thấp sẽ không an toàn. Và có nguy cơ bị cướp nhu yếu phẩm sao? Ba con muốn ra cố cửa sổ và cửa ra vào. Hồi trước ông ấy thích sửa nhà lắm. Bây giờ cuối cùng cũng được thỏa sức làm việc. Mẹ tôi vừa cảm giảm vừa chọn đồ. Miệng thì không ngừng nói, nhưng không hề làm trận tay chút nào. Thật lòng mà nói, dù tôi đã trải qua thảm họa ở kiếp trước, tôi cũng biết sẽ gặp những khó khăn gì dưới thời tiết cực lạnh. Nhưng nếu thật sự phải tự mình giải quyết những vấn đề này, thì quả thực tôi vẫn rất mơ hồ. May mắn là có ba mẹ ở đây. Tôi kể với họ về tình hình tận thế, và họ ngay lập tức biết cần phải chuẩn bị những gì. Ngay cả việc chọn rau củ nào dễ bảo quản, mẹ tôi cũng rành rẽ. Còn tôi thì cùng mẹ quét sạch các loại đồ ăn vặt có hạn sử dụng lâu. Hai mẹ con tôi đi khắp tất cả các siêu thị. Một vòng như vậy, phải nói là thu hoạch cực kỳ đầy đủ. Mẹ tôi vốn rất thích nấu ăn. Trước đây vì công việc bận rộn nên không có thời gian, giờ cuối cùng cũng có cơ hội thể hiện. Sau khi mua xong thực phẩm, chúng tôi lại mua thêm rất nhiều đồ dùng sinh hoạt, như dầu gội, kem đánh răng, bàn chải, giấy vệ sinh. Ba tôi thuê một chiếc xe tải lớn, tự mình đến chở đồ. Nhìn thấy chúng tôi chất hàng, ai nấy đều ngạc nhiên. Hỏi rằng chúng tôi định làm gì. Chúng tôi không muốn gây nghi ngờ, nên đã nói dối rằng đây là đồ quyên góp. Dù họ có tin hay không, chúng tôi chất xong hàng rồi đến biệt thự. Khi chúng tôi quay về biệt thự, công nhân vẫn đang kéo đèn, làm thêm giờ để lắp đặt kính chống đạn. Cửa ra vào đã được gia cố. Cánh cửa chính bên ngoài dày đến 13 cm. Ba tôi tự hào khoe, chưa từng thấy chứ gì. Ngân hàng chúng tôi dùng loại cửa này cho kho tiền. Một trong những thợ lắp đặt tò mò hỏi, anh à, gia đình anh lắp đặt kiên cố thế này để làm gì vậy? Để phòng trộm chứ sao? Ba tôi cười hề hề, nhưng không trả lời thêm. Lúc này, tôi và mẹ nghe thấy tiếng cộc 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 phát ra từ phòng ngủ. Giống như tiếng làm sửa nhà. Bước vào nhìn thử. Trời ơi, cái giường không thấy đâu nữa. Thay vào đó là vài công nhân đang miệt mài làm việc. Ba chuẩn bị làm 2 cái bếp lò đông bắc. Ba tôi từ tốn bước vào giải thích. Ông giới thiệu với chúng tôi, thứ này mùa đông nằm lên là ấm nhất. Nhiệt độ cao nhất có thể đạt đến 60 độ. Quan trọng nhất là nó dùng củi để đốt. Không có nước, không có điện cũng chẳng sao. Mẹ tôi hỏi, củi có đủ dùng không? Ba tôi càng thêm đắc ý. Ghé vào giữa hai mẹ con tôi thì thầm, yên tâm. Ba đã mua nguyên một xe tải củi. Con gái nói sau này sẽ mất điện phải không? Chỉ cần có thứ này, chúng ta vẫn có thể đun nấu bình thường. Nói xong, ông nhìn chúng tôi với vẻ mặt chờ lời khen. Mẹ tôi vỗ trán một cái, ôi trời. Ông nhắc mới nhớ, tôi suýt quên mất, phải đi mua thêm đồ giữ ấm để chống lạnh. Dưới thời tiết này, thứ quan trọng nhất ngoài đồ ăn, còn có cả đồ giữ ấm. Mẹ tôi đặt mua online 20 cái chăn điện, 50 cái chăn bông dày, ngay cả áo bông và quần bông kiểu Đông Bắc. Cũng mua tới 100 bộ. Ngoài ra còn có 150 áo khoác quân đội, 100 bình giữ nhiệt, 50 miếng lót chống ẩm, 50 đèn pin siêu sáng, 200 cây nến. Tôi đứng bên cạnh góp ý thêm. Mua thêm 100 túi sưởi, 1.500 miếng dán giữ nhiệt, 50 cục sạc dự phòng để khi cần có thể sạc điện thoại. Dù không chắc sẽ dùng đến, nhưng ít ra cũng có chuẩn bị. Mẹ tôi lườm tôi một cái. Suốt ngày dính lấy điện thoại, sao không chịu học thêm cái gì cho bổ ích? Trời ơi, ai tốt nghiệp đại học rồi mà còn đọc sách nữa chứ? Mua sắm online xong đã là 10 giờ tối. Công nhân lắp cửa sổ và cửa ra vào cũng đã về nhà. Cả nhà chúng tôi ăn tối qua loa, rồi bắt đầu tất bật dỡ củi từ xe tải xuống. Trước đó không dỡ, vì sợ công nhân lắp đặt nghi ngờ. Trời tối gió lạnh, là thời điểm thích hợp để dỡ hàng, để đẩy nhanh tiến độ. Dù mệt mỏi chúng tôi cũng không dám ngừng. Đến ngày hôm sau, tôi và mẹ đau nhức toàn thân, lưng không thẳng nổi.
Ba tôi thì vẫn tràn đầy năng lượng. Thể lực hai người cũng tệ quá. Quá yếu, nhìn tôi mà xem. Ba tôi tự hào ưỡn ngực ra. Tôi đang định giơ ngón tay cái khen ông, thì thấy mẹ tôi lẳng lặng véo vào hông ông một cái. Đồ gà công nghiệp, ba tôi hét lên đau đớn. Ui trời, bảo bối đáng ghét này. Em định mưu sát chồng đấy à? Mẹ tôi cười lạnh, ông chẳng phải giỏi lắm sao? Nhìn hai người cãi nhau, tôi bất lực lắc đầu. Đã quá quen với cảnh này. Sau khi giải quyết xong vấn đề giữ ấm và thực phẩm, chúng tôi theo ba đi mua một số loại thuốc cần thiết, như băng cầm máu, dung dịch sát khuẩn át, thuốc cảm, thuốc hạ sốt và nhiều thứ khác. Ba tôi còn đi qua kênh không chính thống, mua một số gậy điện và vũ khí. Ông nói đó là để tự vệ khi tận thế đến. Nhớ lại kiếp trước, tôi và mẹ bị hai gã đàn ông oánh chót. Tôi cảm thấy khó thở. Ba mẹ nhận ra sắc mặt tôi không ổn, liên tục hỏi tôi bị sao vậy. Tôi gượng cười trả lời, không sao đâu. Hôm qua con ngủ không ngon nên hơi mệt. Tôi không muốn họ lo lắng hay tức giận, nên không kể cho họ nghe về kết cục kiếp trước. Sau đó, chúng tôi còn mua thêm vài tấm pin mặt trời và bình ắc quy ông tô. Đây là thứ ba tôi tìm hiểu được trên mạng. Nghe nói có thể dùng để phát điện khi mất điện. Cũng mua thêm lò sưởi và bếp than. Một là có thể dùng để nấu ăn khi mất điện, hai là dùng để sưởi ấm. Trong những ngày lạnh giá, cơ thể chúng ta cần giữ ấm để tránh bị ốm. Mua sắm những thứ này mất thêm một ngày. Hiện tại về thực phẩm, nhiệt độ, an toàn và sức khỏe cơ bản đã được đảm bảo. Còn lại là nhu cầu tinh thần. Tôi muốn tải 300 bộ phim, 200 bộ phim truyền hình. Mẹ tôi vỗ một cái vào sau đầu tôi. Cả ngày chỉ biết xem tivi. Có học hành được gì không? Tôi cười hì hì với mẹ, giả vờ như không nghe thấy, rồi quay sang cùng ba đi mua 2 cái ổ cứng 5 te ra bai. Ba thì sắm cho mình một bộ dụng cụ tập thể dục, còn mua cho mẹ tôi một chiếc ghế massage và bàn mặt trượt. Về đến nhà, tôi bắt đầu tải phim, phim truyền hình, tiểu thuyết điện tử. Còn tải thêm vài trò chơi không cần mạng để chơi. Tiêu lạc, những thứ này đầy đủ rồi. Tôi thậm chí còn bắt đầu mong chờ những ngày nằm dài sắp tới. Chỉ là trong kiếp trước của tôi chưa sống đủ để chứng kiến ngày thảm họa kết thúc. Không ai biết được thảm họa này rốt cuộc có chấm dứt hay không. Tôi vui vì được đoàn tụ với ba mẹ, nhưng cũng có chút lo lắng cho tương lai. Mẹ tôi cũng giống tôi. Mấy ngày qua chúng tôi bận rộn mua sắm nhu yếu phẩm, lắp đặt cho ngôi nhà mới, xây dựng thành trì của chúng tôi. Đến ngày cuối cùng trước tận thế, mọi thứ cơ bản đã hoàn thành. Mẹ tôi cũng không còn cười nhiều nữa. Sự bất an hiện rõ trên gương mặt. Bà đứng bên cửa sổ nhìn ra ngoài, khẽ hỏi thảm họa này sẽ kéo dài bao lâu. Tôi và ba đều không thể trả lời, vì ngay cả tôi cũng không biết. Tôi chỉ biết rằng kiếp trước tôi sống sót được nửa năm, cho đến khi tôi và mẹ bị rớt. Băng tuyết vẫn chưa tan, thành phố vẫn đang bị hủy hoại. Không khí lập tức trầm xuống. Ba tôi ôm lấy tôi và mẹ an ủi, không sao đâu. Chỉ cần chúng ta kiên cường, thì sẽ luôn có cách. Nhà nước sẽ không bỏ rơi chúng ta. Một tuần sau, nhiệt độ đột ngột giảm mạnh. Hôm trước vẫn còn hơn 20 độ. Mọi người vẫn còn nói về mùa đông ấm áp. Đã lập xuân mà vẫn chưa thấy tuyết rơi. Nhiệt độ đột ngột giảm xuống âm 30 độ. Mọi người đều bị cú sốc nhiệt độ này làm bất ngờ. Một số người nhận ra điều bất thường, bắt đầu tích trữ đồ dùng tại nhà. Nhưng vẫn có người phàn nàn thời tiết thất thường. Không ai nghĩ đây là dấu hiệu của ngày tận thế sắp tới. Khi tôi và ba mẹ quay lại nhà cũ để lấy đồ lần cuối, chúng tôi gặp một bác lao công, một người già hơn 70 tuổi, gầy gò. Ánh mắt mờ đục, phảng phất nỗi buồn nhân thế. Nhìn thời tiết đột ngột thay đổi này, khẽ lẩm bẩm, tận thế rồi. Đây chính là tận thế. Ông bà mau về nhà chuẩn bị đồ đi, đề phòng có thay đổi đột ngột. Ông lão lắc đầu, đáp, già rồi. Chết thì cũng chốt thôi. Chỉ cần các cháu trẻ sống tốt là được. Nói xong, ông kéo chiếc thùng rác xanh, từ từ rời đi, dáng hình gầy gò như bộ xương khô. Nhìn bóng lưng chậm rãi của ông,
Tôi cảm thấy nặng lòng vô cùng. Chúng tôi không thể giúp ông, cũng chẳng biết làm thế nào. Trước thảm họa tận thế, giữ được gia đình mình đã là khó khăn, đầy gian truân và kiếp nạn. Huống chi nói đến việc bảo vệ người khác, những đồ còn lại trong nhà không nhiều cũng không ít. Bố tôi chịu trách nhiệm mang đồ lớn, tôi và mẹ lo đồ nhỏ. Ai cũng ôm đầy một đống trong tay. Thực sự thử thách sức lực của tôi. Khi xuống đến tầng dưới, tôi thấy đống đồ trong tay mình bắt đầu nghiêng dần, sắp rơi xuống đất. Đúng lúc đó, một đôi tay thô ráp của một người đàn ông đã đỡ lấy. Cầm nhiều đồ thế này, cô em định chuyển nhà à? Tôi cảm kích, vội vàng nói cảm ơn. Cảm ơn anh. Khi chuẩn bị trả lời câu hỏi của anh ta, ngẩng đầu lên, tôi bỗng sững lại. Trong lòng tràn ngập sự căm hận và sợ hãi. Người đàn ông trước mặt với nụ cười chất phác, khuôn mặt chữ điền, cơ bắp cuồn cuộn. Không ngờ lại là người quen đến đáng sợ đó. Cô em, sao vậy? Tôi thấy đầu óc choáng váng, ký ức kiếp trước như lưỡi dao sắc bén đâm thẳng vào tim. Người đàn ông vừa định giơ tay đỡ tôi lập tức hoảng loạn tránh xa tay anh ta. Ký ức kiếp trước như một lưỡi dao sắc bén. Ngay khoảnh khắc nhìn thấy người đàn ông đó, nó đâm thẳng vào tim tôi. Người đàn ông định đưa tay đỡ tôi. Tôi vội lùi lại đầy kích động. Đừng chạm vào tôi. Có chuyện gì thế? Mẹ tôi vội đặt đồ xuống và chạy tới. Xảy ra chuyện gì vậy? Thấy tôi kích động, bà ôm tôi vào lòng. Bà không ngừng an ủi, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Quyên Quyên, đừng sợ, đừng sợ. Có mẹ ở đây rồi. Người đàn ông đứng bên rõ ràng bị phản ứng của tôi làm hoảng sợ. Anh ta lúng túng đứng bất động tại chỗ. Thấy vậy, bố tôi cũng chạy tới. Khi nhìn thấy người đàn ông thoáng sững lại. Rồi ngay sau đó, hai người đã trò chuyện thân thiết. Đầu óc tôi hỗn loạn, rối bời. Chẳng nghe được họ đang nói gì. Tôi chỉ biết rằng bố tôi quen người đàn ông đó. Vài phút sau, người đàn ông rời đi với nụ cười chất phác. Bố tôi mới quay lại. Lại đây, con gái. Con không sao chứ? Vừa nãy rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tôi nhìn bóng lưng người đàn ông đang rời đi. Cảm xúc kích động khiến cơ thể tôi vẫn còn run rẩy. Bố. Chú ấy là người sống trong khu nhà mình. Bố tôi cũng nhìn theo ánh mắt tôi. Con nói là chú Triệu đúng không? Chú Triệu sống ở tòa số 3, đơn nguyên 2. Ngay sát nhà mình đó. Chú ấy là huấn luyện viên thể hình. Bố còn từng đăng ký thẻ tập ở chỗ chú ấy. Tập tốt lắm. Mẹ tôi nhận ra sự khác lạ của tôi, nhẹ nhàng hỏi, có chuyện gì vậy? Chú ấy bắt nạt con à? Nghe vậy, bố tôi cũng nghiêm mặt. Sao con lại phản ứng mạnh thế? Không lẽ chú ấy bắt nạt con thật? Không đợi tôi trả lời, bố tôi đã bắt đầu xắn tay áo. Chỉ cần tôi gật đầu, ông sẽ lập tức lao tới đánh chú ấy. Tôi lắc đầu, không. Chú ấy không bắt nạt con. Chỉ là ở kiếp trước, chú ấy là một trong những kẻ rớt mẹ con. Ở kiếp trước, sau khi bố tôi qua đời, tôi và mẹ đau đớn vô cùng. Chúng tôi đã đuổi người chị họ luôn buông lời cay độc ra khỏi nhà. Ai ngờ chị họ sau khi rời khỏi nhà tôi lại đi ăn cắp đồ ở nhà người khác. Rốt cuộc chị ấy bị mọi người phát hiện. Nhưng gia đình bị chị họ lấy trộm đồ đã bắt được chị ấy, tuyên bố sẽ oánh chết chị ấy để bảo toàn mạng sống. Chị họ nói rằng nhà mình còn đồ ăn và sẽ trả lại cho họ. Thế là chị ấy dẫn 3 người đàn ông tới nhà tôi. Người mà bố tôi gọi là chú Triệu chính là một trong số đó. Mẹ tôi biết họ định cướp đồ ăn của nhà tôi, liền kiên quyết không đồng ý. Đây là chút đồ ăn cuối cùng của nhà chúng tôi. Các anh không thể lấy đi. Con gái tôi còn phải ăn. Các anh cũng có gia đình. Hãy đặt mình vào hoàn cảnh của chúng tôi. Xin các anh hãy tha cho mẹ con tôi. Hai người đàn ông khác biết bị chị họ lừa, nhưng vẫn giả vờ không biết. Họ kiên quyết cướp đồ ăn của nhà tôi. Chú Triệu cũng không ngoại lệ. Nhà tôi còn một người mẹ già cần ăn uống. Tôi chỉ lấy lại phần đồ ăn mà Phó Tĩnh Tĩnh đã ăn cắp. Nhưng nhà ai cũng cần sống. Sai lầm của Phó Tĩnh Tĩnh đã gây ra, tại sao chúng tôi lại phải gánh chịu? Thấy mẹ tôi không chịu buông tay, hai gã đàn ông liền đá mẹ tôi ngã xuống đất. Họ đấm đá mẹ con tôi không thương tiếc, khiến mẹ tôi ói ra máu. Bà ngất lịm giữa trời tuyết lạnh giá. Sau khi tái sinh, tôi luôn giấu kín mối hận của kiếp trước trong lòng, chỉ vì không muốn bố mẹ lo lắng.
Tôi không nói chuyện này với bố mẹ. Khi chúng tôi quay lại biệt thự ở ngoại ông, chủ nhà nhắn tin cho tôi. Ông ấy nói trong nhóm quản lý khu dân cư có nhắc đến việc đại hạ nhiệt ở Nhóm trong này nước. thuộc Khu nhà của chúng ta. Tôi sẽ thêm cô vào nhóm. Nếu sau này có vấn đề gì về chìa khóa, cô có thể tìm họ. Tôi cảm ơn chủ nhà. Đúng lúc mẹ tôi đi đến, bà có vẻ như muốn nói gì đó. Tôi liền dừng tay và hỏi. Mẹ, sao thế à? Mẹ ngồi xuống cạnh tôi. Lông mày hiện rõ vẻ lo lắng, Quyên Quyên. Con nói thật với mẹ đi. Hôm nay trong khu gặp ông Triệu. Con có quen ông ấy phải không? Không ngờ mẹ vẫn còn để ý chuyện này. Tôi khựng lại một chút, rồi gật đầu, dạ, đúng vậy. Nhưng đó là chuyện kiếp trước, đúng không? Mẹ ngắt lời tôi. Tôi sững sờ, mẹ. Sao mẹ biết? Mắt mẹ đỏ hoe. Hôm nay phản ứng của con không bình thường. Vừa sợ vừa hận ông ấy. Rõ ràng là quen biết, nhưng từ nhỏ đến lớn, con chưa bao giờ rời xa bố mẹ. Cũng chưa từng bị ai làm hại. Phản ứng của con mãnh liệt như vậy chỉ có thể là chuyện của kiếp trước. Người ta thường nói mẹ con có linh cảm. Tôi chưa nói gì cả. Mẹ đã nhận ra cảm xúc của tôi. Mẹ đỏ mắt hỏi, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Trước đây con chỉ nói với bố mẹ là sẽ có đợt hạ nhiệt, nhưng không nói về kiếp trước. Gia đình mình đã ra sao? Nếu mẹ đoán không sai, chúng ta không sống sót được, phải không? Nếu không, con gái của mẹ sẽ không tái sinh. Tôi một lần nữa kinh ngạc trước suy đoán của mẹ, không ngờ mẹ đoán trúng kết cục của kiếp trước. Tôi cũng không kiềm được nghẹn ngào, bấu chặt lòng bàn tay, trả lời, đúng vậy. Kiếp trước, khi bố ra ngoài kiếm thức ăn, gặp phải bão tuyết chặn đường, ông không kịp trở về nhà và bị đóng băng đến chết ngoài trời lạnh giá. Chẳng bao lâu sau đó, 3 người đàn ông đến nhà chúng ta để cướp thức ăn. Trong cuộc xô xát, chúng ta bị họ oánh chớt. Người họ Triệu kia chính là một trong những kẻ cướp thức ăn. Nghe xong, mẹ tôi lập tức mặt tái nhợt, nắm chặt tay tôi hỏi, 2 người còn lại là ai? Tôi khẽ lắc đầu, tạm thời con chưa biết. Tôi đã nói dối mẹ. Từ khi nhìn thấy người họ Triệu trong khu, tôi đã tìm hiểu về 2 người đàn ông còn lại. Cuối cùng tôi phát hiện ra rằng 2 người đó cũng sống trong khu của chúng ta. Một người tên Vương Bân, một người tên Lý Đạt. Khu của chúng ta có một nhóm cộng đồng. 2 người này thường xuyên bàn tán về phụ nữ trẻ và luôn gây chuyện với cư dân trong nhóm. Rất nhiều người trong khu ghét họ. Và tôi đã tìm hiểu được rằng tôi đã tìm ra vị trí cụ thể của 2 nhà bọn họ. Còn về cách xử lý, tôi đã nghĩ ra cách từ lâu. Nhưng trước khi làm điều đó, tôi nghe được tin tức rằng mẹ tôi đã đi đập xe của người họ Triệu. Khi kể về việc này, bố tôi vẫn còn bàng hoàng. Ông vỗ ngực nói với tôi, lần đầu tiên thấy mẹ con dữ dằn đến thế. Đúng là làm bố sợ chết khiếp. Bà ấy đập xe xong rồi bỏ chạy. Ai không biết còn tưởng là kẻ thù rớt cha. Tôi hỏi lý do nhưng ông không nói. Bên cạnh, mẹ tôi cầm công cụ gây án, lườm bố tôi một cái thật dữ dằn. Nếu không phải vì ông chết sớm, ông tin không, tôi sẽ oánh cả ông luôn. Ban đầu tôi còn đang buồn bã trong lòng. Nghe thấy câu nói này, tôi bật cười ngay lập tức. Mẹ à, mẹ đừng làm bố sợ nữa. Ông cũng chỉ muốn tốt cho cả nhà mình thôi. Bố tôi là người mềm lòng và bảo vệ gia đình. Trước đây chỉ vì không trông coi kỹ tôi, khiến tay tôi bị một vết xước. Ông ấy cảm thấy áy náy và buồn rầu khôn xiết, cứ trách rằng không chăm sóc tôi tốt. Mẹ tôi tuy ngoài miệng cứng rắn, thường xuyên không có vẻ gì tốt với bố tôi, nhưng bà cũng giống tôi, đều không nói với bố tôi chuyện đời trước. Có lẽ suy nghĩ của chúng tôi giống nhau, đều sợ ông sẽ buồn lòng. Sau đó mẹ tôi tìm tôi riêng và nói, con gái, mẹ đã trả thù giúp con rồi, từ nay con không cần phải sợ ông ta nữa. Nhìn thấy dáng vẻ tức giận của mẹ, tôi cảm động ôm lấy bà. Cảm ơn mẹ. Mẹ tôi hơi ngạc nhiên, sau đó mỉm cười vỗ nhẹ vào lưng tôi. Có gì mà cảm ơn. Chỉ cần con sống tốt,
Bố mẹ có làm gì cũng xứng đáng. Thật ra, trước đây tôi luôn ghét mẹ hay cằm ràm, lúc nào cũng dữ dằn. Sau khi tốt nghiệp, tôi chỉ muốn rời xa bà càng xa càng tốt. Cho đến khi trải qua tận thế ở kiếp trước, tôi mới cảm thấy may mắn khi lúc đó có họ bên cạnh. Dù là ngày tận thế, nhưng chỉ cần có họ, tôi vẫn có thể là một đứa trẻ không cần lo nghĩ về cuộc sống, không cần lo toan điều gì. Ngày thứ 3 kể từ khi nhiệt độ giảm mạnh, ngày càng nhiều người bắt đầu nhận ra điều bất thường. Truyền thông địa phương cũng phát đi cảnh báo về đợt rét lạnh. Thông báo rằng một đợt không khí lạnh đã tràn vào, dự báo rằng nhiệt độ thấp sẽ kéo dài trong tuần tới. Nhắc nhở mọi người chú ý giữ ấm cơ thể.